Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Nhân bản của tác giả Quang Nguyễn. Chiếc xe lăn lặng lẽ đang di chuyển chậm chậm. Dưới cái bóng chiều tà, đứa bé gái đẩy bà già từ bệnh viện về nhà suốt một quãng đường xa. Đôi bóng một trẻ một già không còn xa lạ trong mắt của những người chung quanh mỗi lần đi ngang qua. Thỉnh thoảng người ta lại nhìn thấy con bé tóc ngắn đang ân cần nâng niu một bà lão bệnh tật trên chiếc xe lăn qua mấy đoạn đường khó. Những lần như thế, con bé đều dừng lại, bước ra phía trước, nói thì thầm cùng bà trong sự thương yêu đầy tinh tế chu đáo. Hoặc có ai đó hỏi thăm đến sức khỏe của bà thì nó đều dừng lại ngay. Chiếc xe lăn di chuyển về cuối con đường nhỏ dần rồi mất dạng sau một cua quẹo ở cuối đường, dưới bóng chiều bao la. Đó là bà Bính đã 83 tuổi, đôi chân gầy guộc teo tóp với nhiều chứng bệnh mà bà mang trong người. Ngồi xe lăn đã 2 năm nay, mọi thứ di chuyển đối với bà là một điều quá khó khăn. Phải nhờ vào sự trợ giúp duy nhất từ đứa cháu nội, đó là con bé Vân. Thương bà lắm, từ lúc sinh ra cho tới bây giờ, nó luôn ở bên bà. Tuy chỉ có 12 tuổi, nhưng con bé rất tinh ý. Mọi sự thay đổi khác lạ từ bà, nó đều nhận ra ngay. Như sáng nay, bà không ăn uống, cứ nằm mãi trên giường. Nó bước tới, đưa bàn tay ướm vào trán rồi hét lên: "Nội bị bệnh rồi, người rất nóng." Bà khe khẽ gật đầu, cái giọng yếu ớt khi nói cùng nó. Hiểu ý, nó dìu bà đi tới xe lăn ngồi rồi đẩy tới bệnh viện để bác sĩ thăm khám. Đây không phải là lần đầu tiên nó phát hiện ra bà bệnh và nhanh chóng đưa đi. Nhớ lần trước, bà thở tức ngực, nó lấy tay vuốt xoa rồi chạy lên nhà trên để nói với ba mẹ: "Ba mẹ ơi, nội đang bị tức ngực khó thở, phải đưa nội đến bệnh viện gấp thôi." Ba mẹ nó ngồi xem tivi, không quan tâm gì tới mấy cái câu nói của nó phải lặp lại lần thứ hai. Gặp phải sự phản ứng gay gắt từ ba: "Nội tức ngực hay mày tức ngực mà la làng lên như vậy, như cháy nhà vậy? Tức ngực thì nằm một xíu rồi cũng hết. Khó thở chứ có phải tắc thở đâu mà làm ầm ĩ lên, điếc đầu điếc tai." Ba nó tức giận nói với nó. Thấy khó thuyết phục được ba, nó chạy tới nắm tay mẹ van xin phải đưa bà nội đi bệnh viện. Mẹ nó nổi cáu vì đang xem phim tới đoạn gay cấn mà phải bị làm phiền bởi những tiếng ồn ào, bởi cái tật lắm chuyện. Mẹ nó gằn giọng nói: "Mày muốn thì tự mà đưa bà đi bệnh viện, rồi tự trả viện phí, đừng có nói với tao làm gì. Im lặng để tao coi phim, còn lằng nhằng nữa thì tới số với tao nghe. Nghe chưa? Khó thở mà làm còn hơn là chuẩn bị chết, thiệt là lộn xộn quá à, chẳng biết cái gì mà tối ngày cứ tày lanh." Nó thui thủi trở vô với gương mặt buồn tênh. Nó cũng hiểu rằng từ lúc sinh em Cubi ra thì tình yêu thương của ba mẹ dành cho nó không còn nhiều như lúc ban đầu. Ba mẹ hay gắt gỏng, mắng mỏ mỗi khi em Cubi quấy khóc. Những lần như thế, ba mẹ thường la rầy rằng bà nội là người lớn, đã biết tự chăm mình, em Bi còn nhỏ vẫn chưa biết gì, phải chăm em nhiều hơn. Những khi nội bị bệnh thì ba mẹ cứ than phiền: bệnh gì mà bệnh suốt ngày, một tháng có 30 ngày thì đã bệnh hết 30 ngày. Đau nhức có chút xíu mà cứ rên la quằn quại lên như đau dữ dội lắm. Những lần như thế, nó yêu cầu đưa nội đi bệnh viện thì ba mẹ nó lại tức giận mà mắng chửi. Thôi thì nó tự đưa nội đi, và về sau bà bệnh cũng không muốn nói cùng với ba mẹ nó để tránh cho nó bị la rầy. Nói đến bà Bính cũng vô phúc quá chừng. Bà có tất cả 11 người con. Bà sống cùng vợ chồng Đức, tức là con út trong nhà, cũng là người mà bà đã giao hết của cải tài sản và những gì đang có.
Ngày ấy, lúc còn ở trong cái căn nhà cũ, bà cứ do dự chẳng muốn sang nhượng sớm cho con, định khi nào sắp mất mới viết tờ di chúc. Chẳng biết vợ chồng Đức nói ngon ngọt ra làm sao mà bà cho hết tất cả, chẳng chừa lại phòng thân bất cứ một đồng nào. Vợ con út bàn với bà rằng phải dỡ bỏ căn nhà cũ, tiến hành xây mới, nhằm về đó để đầy đủ tiện nghi dễ dàng chăm sóc cho bà hơn. Nàng dâu tên Hoa, vợ của Đức, nói với bà rằng chẳng biết mẹ tính sao, chứ vợ chồng con thấy nên xây một cái nhà mới thật khang trang, hoành tráng, để mẹ được đi đứng cho thoải mái. Huống gì sau này có cháu, lại có thêm người, ở đây thì chật chội lắm, mẹ không có không gian riêng tư để hưởng tuổi già. Bà Bính nói, cái căn nhà này là do cha của thằng Đức lúc còn sống để lại, xây thêm mẹ thấy phung phí tiền của lắm. Nói rồi, bà đưa mắt nhìn quanh bốn phía nhà. Hoa nháy mắt với chồng làm ám hiệu, như muốn nói rằng trợ giúp nhằm tiếp thêm lời thuyết phục. Vợ con nói đúng đó mẹ, ở bao nhiêu lâu rồi, cái nhà cũng cũ nát, sau này mẹ già yếu thì phải cần có một không gian yên tĩnh. Huống gì lại thêm cháu nội của mẹ, nó sớm ra đời, chúng nó cứ chạy giỡn nô đùa thì mẹ nghỉ ngơi được như thế nào? Để mẹ bàn với các anh chị trong nhà, rồi tính lại xem sao, bà Bính nói. Còn tính gì nữa mẹ chỉ có duy nhất vợ chồng con là út ở trong nhà. Vợ chồng con không lo cho mẹ thì ai lo cho mẹ đây? Con thấy mẹ già quá, lẩm cẩm quá, cứ khư khư giữ tài sản trong người. Lúc mẹ đãng trí không nhớ để đâu, chẳng phải lúc đó đã mất của cải rồi hay sao? Mẹ cứ đưa cho anh Đức tất cả, tụi con sẽ lo đầy đủ cho mẹ. Nếu mẹ có nghi ngờ chưa tin tưởng thì cứ gọi các anh chị trong nhà họp mặt mà làm chứng. Hoa nói. Bà Bính không nghĩ ngợi nhiều, vì cha mẹ phải lo cho con đó là cái điều tất nhiên, huống gì đó là máu mủ từ trong bụng mình nặng ra. Bà không suy nghĩ thiệt hơn mà quyết định với một điều kiện duy nhất. Cứ tới vụ mùa, bà chỉ xin vài triệu bỏ trong túi để dùng khi cần thiết. Mặc dù biết vợ chồng của Đức sẽ lo cho tất cả, nhưng bà đã quen với lối sống phải có tiền trong người. Chẳng phải bà không tin con mình, nhưng đó là đức tính của những ông bà già từ ngày xưa. Vợ chồng Đức tạm thời chấp nhận theo yêu cầu của bà. Thời gian ấy, vợ chồng Đức đối xử với bà rất đạo đức lẫn mẫu mực. Nhưng khi về nhà mới, tức là lúc được giao hết tài sản, cũng chính thời gian này, vợ chồng Đức không còn như lúc ban đầu. Mãi đến những năm sau cũng thế. Hoa làm nghề buôn bán nên mức thu nhập là chính ở trong nhà. Đức tuy trụ cột nhưng còn phải phụ thuộc vào người vợ, nên mọi quyền hạn đều do Hoa đứng đầu. Do cái tuổi già thường hay đãng trí nên bà Bính thường làm trước quên sau. Những khi nấu cơm sống hoặc thức ăn cháy khét, Hoa thường xuyên trút giận lên người Đức. Hoa cho rằng mẹ chồng chẳng được tích sự gì, chỉ mỗi việc nhà bé xíu cũng vụng về quá mức. Đức đành im lặng mà chất vấn tới bà. An ủi cuộc đời của bà Bính chính là con bé Vân. Nó thay bà làm việc nhà và quan tâm tới bà. Cứ mỗi năm đến mùa màng, bà buộc Đức phải đưa số tiền như hứa hẹn trước đó. Bà để dành rất kỹ càng, có khi để trong áo gối nằm, có khi bỏ trong túi áo, và luôn luôn có cây kim tây găm rất kín. Những đồng tiền ấy bà đưa cho con bé Vân đi mua thức ăn sáng và thuốc thang khi đau bệnh khẩn cấp. Ngoài ra bà còn được hưởng trợ cấp từ nhà nước. Tất cả số tiền ấy bà đều phải thủ thân để tự cứu mình cho đến cuối đời. Bà hối hận vì việc đã giao hết tài sản cho con trai út quá sớm. Những lần bà tìm đến nhà của các con để kể lại sự tình, để vơi đi cái nỗi khổ, chẳng được ai an ủi động viên, lại còn bị trách móc. Nói mẹ bao nhiêu lần rồi, ai kêu đưa hết cho nó thì ráng mà chịu. Mẹ có cho tôi đồng nào đâu mà tới đây mà kể lể.
Thôi, mẹ ráng sống với Út Đức đi. Lúc ốm đau thì nó lo cho, chẳng lẽ vợ chồng nó để mẹ phải chết. Tiền bạc của cải giao hết cho vợ chồng cậu Út kia mà. Người con cả của bà nói. Bà quay lưng ra về trong lòng buồn thênh thang, nhưng bà hoàn toàn không trách người con lớn vì phận gái làm dâu nhà người. Đi lấy chồng tức là không còn dính dáng nhà mình thêm bất cứ điều gì nữa. Nếu có thì cũng là tình mẫu tử thiêng liêng, hoặc anh em máu mủ trong nhà. Bà tìm đến đứa con thứ ba thì cũng nhận được những lời đau lòng như tương tự. Chú Út nó thừa hưởng thì chú Út nó phải có trách nhiệm lo cho mẹ. Con có gia đình riêng lại con cái nheo nhóc đề huề, nuôi thêm mẹ lúc đau lúc ốm thì con biết chạy đâu ra. Người con thứ ba nói. Bà Bính đành phải quay về tiếp tục sống cùng vợ chồng Đức và chịu cái cảnh phải nhìn sắc mặt của con không mấy là vui lẫn hạnh phúc. Cứ như bà là một gánh nặng trực tiếp cho gia đình. Ban đầu lúc còn trong cái nhà cũ thì những người con ai cũng dành nhau để được chăm sóc mẹ nhằm trả ơn sinh thành. Bà rơm rớm nước mắt khi nhớ lại ngày giỗ của ông, các con về sum họp đầy đủ. Bên cạnh đó bàn đến việc nuôi bà. Cứ để mẹ ở với gia đình tôi, dù sao thì nhà cũng gần chợ, muốn ăn gì cứ bước ra đó mà mua, lại còn ở gần bệnh viện, lỡ mẹ có đau ốm thì cũng tiện đưa đến mà khám trị kịp thời. Người con thứ hai nói. Không được, ở gần chợ thì rất là ồn ào, mẹ cần phải có không gian yên tĩnh để nghỉ ngơi, huống gì chị hai là phụ nữ thì làm sao mà mẹ sống với rể cho được. Mẹ ở nhà em là hợp lý nhất, không gian yên tĩnh đầy đủ tiện nghi. Người con thứ ba nói. Gia đình anh ba thì cháu nội, cháu ngoại đông như quân nguyên, chúng chạy dẫn rần rần thì yên tĩnh ở chỗ nào mà yên tĩnh. Huống gì có vài đứa chưa ra riêng, thằng Bảo cũng sắp lấy vợ, nhà lại sắp có thêm người thì càng bất tiện nhiều. Cứ ở với em, vì nhà em ít người, vợ chồng em sẽ lo đầy đủ và chu toàn cho mẹ. Người con thứ tư nói. Phụ nữ nuôi mẹ là kỹ càng nhất, cứ để em nuôi, đâu phải nuôi người già là dễ dàng gì đâu. Chưa nói đến mẹ già hay bệnh, mấy anh chị ai cũng bận rộn công việc gia đình thì thời gian đâu mà chăm sóc cho mẹ. Em là người có nhiều thời gian nhất, chưa nói đến đủ thứ các tiền phải chi tiêu và sau này thờ phụng giỗ chạp. Trong gia đình em là người có kinh tế cũng khá giả hơn tất cả. Vì thế, việc nuôi mẹ cứ giao cho em. Ông Minh nhà em cũng rất là dễ tính, chứ không khó khăn gì. Người con tên Hạnh thứ năm nói. Các anh chị bây giờ cứ nói vậy, chứ tới lúc đó có làm được như lời mình nói hay không? Mà cũng mắc cười thật, em là con út, nuôi mẹ là việc của em. Nếu các anh chị có lòng hiếu thảo thì cứ việc về đây mà thăm mẹ. Em còn sống nhăn răng đây chứ có chết đâu mà các anh chị lại tranh giành để nuôi nhằm trả hiếu. Mà đâu phải nuôi mới gọi là trả hiếu. Đức nói. Lúc đó bà Bính thấy hạnh phúc khi các con mình ai cũng có lòng hiếu thảo. Bà nở nụ cười thật vui. Thế mà bây giờ bà phải rơm rớm nước mắt khi nhận ra họ tranh nhau nuôi chẳng phải vì lòng hiếu thảo, mà chẳng qua là cái tài sản mà ông mất đã để lại cho bà. Mà tài sản ấy cũng chẳng có gì to tát ngoài đất đai vườn tược. Có thể gọi là có của ăn của để, chứ chưa gọi là giàu có lắm của nhiều tiền. Những người con đã lập gia đình riêng, bà cũng trích ra một ít để cho theo đúng nghĩa bổn phận của bậc làm cha mẹ để lại cho con. Cứ tưởng thế là êm xuôi, nào có ngờ đâu cũng bởi chính cái tài sản này đã gây rạn nứt tình cảm gia đình các thành viên trong nhà, dẫn tới nhiều biến cố mà bà phải tự khuyên nhủ từng người nhằm hàn gắn lại cái máu mủ ruột rà thiêng liêng mà họ muốn bỏ nhau. Bà không được lòng các con trong gia đình, nhưng bù lại có những đứa cháu nội hay cháu ngoại hết lòng yêu thương bà.
Chúng cũng thường xuyên cho tiền hoặc mua những gì mà bà thèm ăn, như bù đắp lại cái công ơn dưỡng nuôi mà chính cha mẹ chúng chưa làm trọn được nghĩa đạo đối với bà. Nhớ lần trước, cháu ngoại mới lãnh lương được tháng đầu, nó mua một thùng sữa đem đến biếu bà. Cứ tưởng đâu đó là trách nhiệm của con cháu đối với ông bà cha mẹ sẽ rất được tán thành. Ngờ đâu nó lại bị cậu út chửi cho một trận te tua. Đức từ nhà dưới đi lên hét to: "Nếu mày mà thương ngoại thì đừng mua bất cứ thứ gì, ngoại có ăn uống được nhiêu đâu, đem bỏ sẽ rất phí phạm. Cứ đưa tiền cho cậu hoặc cậu mợ sẽ giúp cháu mua những thứ mà ngoại muốn." Đức nói: "Đâu có bao nhiêu tiền đâu cậu, huống gì ngoại đã gần đất xa trời, lại ăn uống không đầy đủ, bệnh tật liên miên, nên cháu chỉ muốn mua ít sữa để ngoại bồi bổ." Con Ngân, cháu ngoại của bà nói: "Mày nói vậy là ý nói tao bỏ đói bà ngoại mày đó hả? Ăn uống không đầy đủ là thế nào? Mày không thấy ngày nào cũng thức ăn ngon đầy bàn đó sao?" Đức bực lên rồi nói: "Dạ, ý cháu không phải vậy đâu cậu út ơi. Vì có nhiều lần cháu xuống chơi, thấy bà ngoại chỉ ăn cơm với nước tương. Đúng là có nhiều thức ăn ngon trên mâm cơm, nhưng ngoại nào có được ăn nó đâu." Con Ngân nói: "Đó là do ngoại mày ngán không ăn, bà nhường lại cho con cháu ăn, huống gì mợ mày vừa sinh xong cần ăn uống đầy đủ để có sữa cho con bú. Tao đối xử tệ bạc với ngoại mày bao giờ mà mày xuống đây để chất vấn? Mày có thương ngoại thì cứ đưa tiền cho tao hoặc cho mợ. Sao cho tiền ngoại mà phải đưa cho cậu mợ dữ? Mày nói như kiểu tao với mợ mày lấy số tiền đó ăn không bằng á. Ngoại đã già, thường hay đãng trí, làm trước quên sau, tiền cất ở đâu cũng không nhớ, vậy thì đưa ngoại giữ làm gì?" Đức nói với giọng đầy cây cú. Ngân ra về với cái mặt buồn hiu. Thương ngoại ở chỗ đó, muốn thăm ngoại nhiều, nhưng mỗi lần đến nhà thì cậu lẫn mợ chẳng lấy để làm vui. Không riêng gì Ngân mà tất cả con cháu Đức đều đối xử như vậy, bằng những lời lẽ nặng nề, để họ về cho nhanh hoặc lần sau thôi đừng tới nữa. Không phải là Đức cấm không cho con cháu đến thăm bà, đơn giản vì vợ chồng Đức luôn có quan niệm rằng bà sẽ trích ra một phần tài sản để mà cho chúng nó. Sợ con cháu than thở xin xỏ rồi mình phải mất đi một phần. Vì những lý do ấy mà vợ chồng Đức chẳng vui khi thấy con cháu mua cái này, mua cái kia cho bà. Vợ chồng Đức chỉ vui khi nhận tiền từ con cháu đưa tận tay cho mình, mà chẳng phải là bà nhận. Những lần như thế, vợ chồng Đức cứ than vãn rằng ngoại yếu quá rồi, phải tẩm bổ cho ngoại nhiều hơn, nhưng khổ nổi chẳng biết ngoại ưng cái gì để mà mua. Thôi thì cậu cứ giữ số tiền này, khi nào ngoại cần ăn gì thì cậu sẽ mua. Nói thiệt chứ thấy ngoại thế này, cậu cũng đứt ruột đứt gan, cậu mợ không dư dả gì. Chứ nếu dư dả thì cậu lo sẽ chẳng thiếu thứ gì, chỉ lo trong khả năng của mình như bây giờ mà thôi. Vì thế ngoại còn sống thì mấy đứa hãy phụng dưỡng cho ngoại nhiều hơn." Vậy mà bà chưa bao giờ được con út mua bất cứ cái gì như chính cái miệng Đức nói. Có lần bà thèm ăn cái này cái kia, khi nói với vợ chồng út thì toàn là nhận lại những câu già rồi, răng còn đâu mà đòi ăn với uống, để tiền khi bệnh mà còn đường chạy chữa. Nói gì nói vậy chứ, có bao giờ bà bệnh mà vợ chồng Đức đưa tiền ra đâu. Nếu không nhờ có số tiền trợ cấp từ nhà nước, từ việc cho Đức thuê đất tạm thời và các cháu cho để dành lại, thì sau những lần bệnh bà đi chầu Diêm Vương từ lúc nào rồi. Biết thế nên mỗi khi bị bệnh, bà hoàn toàn không nói gì với vợ chồng con út. Các cháu của bà khi cho tiền mà về kể lại với cha mẹ thì thường bị trách hơn là tán thành. Ai kêu cho chi, tài sản thuộc về thằng Đức thì nó phải lo cho mẹ, mắc mớ gì tới mày mà cho. Chính vì lẽ đó nên các cháu cũng âm thầm mà cho tiền bà, khuyên phải cất giấu cho cẩn thận, muốn ăn gì cứ đưa cho bé Vân đi mua.
Ngay từ nhỏ, con bé Vân nó đã cũng ngủ với bà. Nó cảm nhận được bà rất buồn khi nghe các con nói chuyện về tài sản, hoặc nhớ tới những năm tháng vất vả gồng gánh nuôi con. Bà khóc rồi xoa đầu con bé Vân mà kể chuyện ngày xưa. Thuở mái nhà tranh siêu vẹo đã bao nhiêu lần bốc cháy vì bom đạn chiến tranh. Bà gánh con mà chạy, thiếu thốn đủ thứ, đành phải nhịn đói nhịn khát để các con được no ấm. Thời ấy quá cực khổ, nuôi con không riêng gì dòng sữa ấm mà có luôn cả máu lẫn tính mạng của con người. Rồi các con lớn lên lập gia đình, yên bề gia thất, cũng một tay bà chu toàn. Có khi làm ăn thất bại mà thì bà cũng cứu vớt chút đỉnh để làm lại từ đầu. Thế mà bây giờ nghĩ lại bà chỉ rơi nước mắt. Chỉ có bé Vân là người duy nhất để bà trút nỗi lòng trong cái phòng quạnh quẻ đã mấy năm nay rồi. Nội nhớ dài quá, vậy mà ba mẹ cứ nói nội đảng trí, làm trước rồi quên sau. Con bé Vân nói, nội cũng muốn đảng trí lắm chứ, để không nhớ tới nó nữa khỏi phải thêm buồn tuổi. Ngoài ra, nội còn muốn đảng trí luôn để chẳng còn nghe thấy những lời nặng nhẹ của các con mà nội đã mang nặng đẻ đau. Mà ông trời có cho nội như thế đâu, cứ hành hạ thân xác người ta như thế. Nhưng tâm trí thì lại cho nhìn rõ những gì đã xảy ra, thế mới khổ chứ con. Đúng vậy, chạm tay vào ánh sáng của quá khứ, con người ta sẽ nhìn thấy dấu chân mà họ đã đi qua. Nó ký sinh lên tiềm thức như một quy luật tất yếu mà muốn xóa đi là điều không dễ dàng. Thời gian chính là đống tro tàn, là những lớp bụi phủ, là riêu phong đã bám chặt lưng tường. Nhưng ác nổi, nó hoàn toàn không biến mất, nó hiện diện như những cổ vật trải qua bao năm tháng, chỉ còn là những mảnh vỡ, những mảnh hoen ố mà con người chính là những nghệ nhân, họ lau chùi và xếp lại rất giỏi, vẹn nguyên như lúc ban đầu. Bà rơi nước mắt, ôm bé Vân vào lòng rồi thều thào. Rồi mai mốt, nội không còn ở bên con nữa, làm con người thì phải biết tới hiếu đạo ơn cha mẹ sinh thành. Khi con lớn lên, hãy luôn nhớ rằng chẳng có thứ gì trên đời này quý bằng cha bằng mẹ. Vì con người là phải có cội nguồn, có nòi có giống. Tất cả các loài người trên thế giới này đều do cha mẹ sinh ra nên mới hình thành. Chẳng có hòn đá hay gốc cây nào mà sinh ra người cả. Vì lẽ đó phải luôn luôn hiếu thảo với cha mẹ cháu nhé. Nội thật vô phúc khi sinh ra các con, nhưng ông trời vẫn thương vì nội có cháu ở đây rồi. Nếu ông trời thương nội ngay ban đầu, đừng cho có con cái, sau này già cả một mình, sống ở trại dưỡng lão, có lẽ nội sẽ không khổ tâm như bây giờ. Có con như chẳng có, thì chẳng thà không có còn tốt hơn. Bà thở dài, những cử chỉ thật yếu ớt như chỉ còn những phút cuối cùng ở trên cuộc đời này. Dòng nước mắt chảy xuống đôi má gầy trơ xương rồi nhiễu xuống chiếc áo bà ba đen sẫm. Bé Vân nắm lấy tay bà với đôi mắt thơ ngây. Nó cũng buồn giống bà, nhất là việc thường xuyên chứng cái kiến các cô, chú bác đối xử không mấy tốt với nội. Giá như trên đời này không hề có vật chất tồn tại, có thể con người sẽ sống tình nghĩa hơn. Ba mẹ và các cô chú bác rất sùng đạo, họ thường đi chùa chiền và cúng rất nhiều tiền cho chùa. Nhưng ở nhà lại có một vị Phật thì họ lại quên lãng. Đạo gì họ cũng khá rành, nhưng có vẻ đạo làm người thì họ chưa biết hoặc chưa hiểu tới. Con người được sinh ra đã là cái gốc nguyên thủy của sự lương thiện có sẵn. Ta còn lệ thuộc vào đời, vào cuộc đời để sinh tồn mà tìm sự sống còn. Đạo làm người nó đã đi theo khi chào đời rồi bị tha hóa bởi danh vọng lẫn vật chất. Nhân bản cũng xói mòn méo mó, trong dị bản khó coi. Giá như trên đời này không hề có vật chất tồn tại, có thể con người sẽ sống tình cảm đúng nghĩa nhân bản.
Bà thấy cuộc đời mình như chiếc thuyền nan đang ở ngoài khơi xa, với xung quanh chỉ toàn là bão tố. Bà cứ lấy cái quan niệm không còn sống được bao lâu, cứ ra sao thì ra để tự an ủi cho chính mình. Bà khóc rồi lấy tay lau nước mắt khi nhớ lại mình nuôi con và bây giờ là con nuôi mình. Bà cảm thấy khó thở. Tiếng ho của bà Bính lại vang lên kéo dài trong đêm. Bỗng dưng nó im bặt nhằm trả lại cái tĩnh lặng của khuya y như lúc ban đầu. Bé Vân chẳng còn nghe bà ho thêm bất kỳ một tiếng nào nữa. Truyện ngắn nhân bản xin được phép dừng lại ở đây. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.